Đây, cái máy chạy không tải nha, 2.56 nha, được chưa? Cái quạt kia đang ghi là 0.2 mấy A đó, đúng không? Lốc này là 2.2 này, là không có tải nha. Hôm qua chạy thì là dòng phim có ga á, là 4.3, ok chưa? Và áp suất hồi về đang là 40. Hiện tại vì sao anh lại phán là con này có hiện tượng là nghẹt pin, hiểu không? Thế tại sao chạy không khí này? Chạy không khí này thì biết rồi, nghẹt giữa hay không thì nó đều có hơi ra cả. Hôm qua thì có hơi ra và có hơi ra về, có ga đi và có ga về, nhưng có cái nhưng mà nó nghẹt ở mà nghẹt ở lòng cao, đúng không? Bây giờ kể cả nha, em cân cáp lại, em cân lại cáp xem là áp bằng bao nhiêu theo các bạn bảng cân cáp của ga 22. Bây giờ ví dụ em cân cáp vẫn đúng, nhưng mà em đưa ga vào vẫn nghẹt thì sao? Vì cuối dàn nóng sẽ là ga lỏng mà đưa về chỗ nghẹt thì sẽ nghẹt cứng hơn, đúng không? Đây là không khí mà, không khí thì có thể không bình thường không? Nếu mà trường hợp đây là trường hợp có thể là nghẹt thở, ok không?